Ban đầu tất cả chỉ là bóng tối, và rồi một vụ nổ xảy ra mang đến sự xuất hiện vĩnh cửu của thời gian, không gian và cả vật chất. Giờ đây, chúng ta sẽ tìm hiểu sâu hơn nữa, vượt ra ngoài giới hạn sự tồn tại của chúng ta, tại một nơi mà ta thường gọi là vũ trụ. Gió mặt trời, tia vũ trụ và bức xạ cực tím. Đó là những thế lực từ ngoài không gian có ảnh hưởng tới đời sống hàng ngày của chúng ta. Và hầu hết mọi người đều không hề biết đến chúng. Từ bệnh ung thư da cho tới sự cố gián đoạn tín hiệu viễn thông, những hiện tượng không gian này đều có thể gây hại cho chúng ta. Tuy nhiên, chúng cũng khiến chúng ta sững sờ bằng vẻ đẹp của bình minh và sự rực rỡ của những ngôi sao băng. Hãy cùng chúng tôi khám phá các kỳ quan và cả những mối nguy hiểm của các hiện tượng trong vũ trụ. Khám phá vũ trụ, các hiện tượng trong tự nhiên. Đó là những cảnh tượng rất ấn tượng. Nó mang đầy những chuyển động sôi nổi. Nó thay đổi liên tục sau mỗi lần chúng ta quan sát được. Đó là những thứ lớn nhất mà con người từng nhìn thấy. Cảnh tượng thật tuyệt đẹp mà chúng ta chưa từng bao giờ được chứng kiến. Thật tuyệt vời khi được chứng kiến những khoảnh khắc huy hoàng trên bầu trời như vậy. Bạn có thể thấy ánh sáng rực rỡ trên bầu trời. Những ánh sáng đó liên tục thay đổi theo những cách thật tuyệt vời và phi thường. Đó là những thứ chưa từng có trên trái đất. Dù chỉ một lần trong đời, con người cũng nên nhìn những cảnh tượng ngoạn mục mà thiên nhiên mang lại cho chúng ta. Đó là ánh sáng Bắc Cực Quang. Nó được đặt tên theo tên nữ thần Dạng Đông trong thần thoại La Mã và thần gió Bắc trong thần thoại Hy Lạp. Ở Nam bán cầu, nó được biết đến với cái tên Nam Cực Quang. Trước khi làm kinh ngạc các nhà thiên văn học, các cực quang cũng khiến những người đầu tiên nhìn thấy chúng ở vùng cực sững sờ. Những người Scandinavia cổ đại chỉ có một cách giải thích duy nhất thích hợp cho hiện tượng kỳ lạ này. Họ cho rằng có một con cáo khổng lồ chạy trên bầu trời và chiếc đuôi của nó tạo nên những luồng ánh sáng ở cực Bắc. Tôi thích cách lý giải đó vì nó không cách quá xa sự thật. Cực quang là một hiện tượng điện tích. Khi một con cáo vẫy chiếc đuôi của nó, sẽ tạo ra tĩnh điện và sẽ xuất hiện ánh sáng lấp lánh như trong hiện tượng cực quang. Nếu muốn tìm hiểu nguyên nhân của cực quang, bạn phải bắt đầu từ mặt trời. Mặt trời. Đó không chỉ là nguồn ánh sáng mà còn là nguồn năng lượng tối thượng của chúng ta. Mặt trời sản sinh ra những tia phân tử mang điện tích liên tục được gọi là gió mặt trời. Đó là một thế lực vũ trụ có những ảnh hưởng rất lớn. Gió mặt trời có thể liên tục tạo ra những quầng sáng ở phía ngoài của bầu khí quyển. Đôi khi mặt trời có những hoạt động bùng phát. Chúng chính là những tia mặt trời, hay còn gọi là sự phun trào vật chất ở vành nhật hoa. Sau đó, một dòng các hạt mang điện di chuyển tới trái đất đồng thời và với số lượng cực lớn. Đó chính là nguyên nhân của các hiện tượng cực quang. Di chuyển với vận tốc 1207 km/h, gió mặt trời mất khoảng 2 ngày để tới được từ trường trái đất. Khi các hạt phân tử mang năng lượng chuyển động dọc theo từ trường hướng về các cực, chúng kích thích các chất khí ở phía ngoài khí quyển trái đất và tạo ra ánh sáng nhiều màu sắc của hiện tượng cực quang. Khi các hạt mang năng lượng va chạm với khí quyển, chúng tác động lên những nguyên tử oxy, tạo ra ánh sáng đỏ và ánh sáng xanh, hai loại ánh sáng phổ biến nhất trong hiện tượng cực quang. Nếu xuống sâu hơn nữa, chúng sẽ tiếp xúc với các phân tử nitơ, và nếu cực quang mạnh thì ở phía ngoài rìa chúng sẽ tạo nên một đường viền màu tím. Các phân tử mang điện tích tương tác với chất khí và tạo ra các màu sáng.
Hiện tượng cực quang gần giống với hoạt động của đèn neon vậy. Nguyên lý hoạt động của đèn neon là đưa một ít khí trơ vào trong một ống áp suất thấp, sau đó phóng điện khoảng 3.000 hoặc 4.000V, thậm chí là 15.000V hóa chất khí rồi nhờ huỳnh quang biến đổi thành ánh sáng mắt người nhìn thấy được. Các chất khí có thể được sử dụng cho các loại đèn neon là xenon có màu xanh thẫm, heli có màu hồng, krypton có màu bạc. Đó không phải là chất có trên trái đất. Argon có màu xanh nhạt pha đỏ, và cuối cùng là neon có màu sáng nhất, đặc biệt là trong những đêm mưa. Có thể quan sát cực quang rõ nhất vào buổi đêm, đặc biệt là vào mùa đông ở các vùng cực dưới sự bao phủ của màn đêm dày đặc. Tùy thuộc vào tần suất hoạt động của mặt trời, cực quang có thể kéo dài từ vài phút cho tới vài ngày. Chúng ta có thể quan sát cực quang không chỉ gần các vùng cực mà đôi khi còn ở những vĩ độ thấp hơn. Cách đây vài năm, vào năm 2003, chúng ta đã chứng kiến một cơn bão thế kỷ. Cơn bão từ lớn nhất trong 100 năm nay. Đi kèm với cơn bão là một cực quang lớn. Mọi người ở thủ đô Washington có thể thấy cực quang. Những người ở Địa Trung Hải cũng quan sát được. Đó là những nơi thường không thể quan sát cực quang. Một trong những hiện tượng cực quang lớn nhất mà chúng ta đã biết xảy ra vào giữa thế kỷ 19. Có thể quan sát hiện tượng này từ quần đảo Hawaii và những nơi khác ở Nam Thái Bình Dương. Đó là cực quang lớn nhất mà con người ghi nhận được. Cực quang cũng có thể được quan sát ở ngoài trái đất. Gió mặt trời di chuyển theo nhiều hướng khác nhau tới những nơi xa xôi hơn nhiều so với trái đất. Sao Mộc và sao Thổ có từ trường rất lớn, lớn hơn từ trường của trái đất. Điều đó giúp tạo ra những cực quang đặc biệt lớn. Tuy nhiên, cho dù quan sát từ đâu đi nữa, cho dù chúng kéo dài bao lâu và thể hiện mãnh liệt như thế nào, thì cực quang vẫn thường xuất hiện giống như một tấm màn ánh sáng với các nếp gấp và đường kẻ thay đổi liên tục. Những bức ảnh tốc độ cao đã làm tăng hiệu ứng của ánh sáng. Những đặc điểm này đã làm tăng thêm vẻ đẹp và sự bí ẩn của cực quang. Hình dạng của cực quang và những chuyển động của chúng cùng với những tia, đường xoắn hoặc xoáy tròn ốc cũng là một chủ đề nghiên cứu của khoa học. Chúng ta vẫn chưa thực sự hiểu được tất cả những điều đó. Thêm vào sự bí ẩn là những báo cáo cho rằng cực quang không chỉ được nhìn thấy mà còn được nghe thấy. Cực quang cách chúng ta khoảng từ 96 km đến 160 km và âm thanh của chúng phải mất vài phút mới tới được chỗ chúng ta. Một số người khẳng định rằng họ nghe thấy âm thanh đồng thời với việc nhìn thấy cực quang. Có thể một cơ chế bí ẩn nào đó khiến con người nghĩ rằng họ nghe thấy thứ gì đó liên quan tới cực quang. Vẫn chưa có ai đưa ra lời giải thích về điều này và một số người vẫn đang tiếp tục đi tìm câu trả lời. Bản thân cực quang không phải là mối đe dọa đối với con người. Tuy nhiên, sự gia tăng các hoạt động của mặt trời đi kèm với hiện tượng cực quang có thể tạo ra hàng triệu megawatt điện năng, gây ra một số khó khăn cho con người như làm gián đoạn đường dây tải điện. Không chỉ cực quang có thể gây ra vấn đề đối với tuyến đường cung cấp điện năng cho con người. Chính các phân tử mang điện tích phát xuất từ mặt trời cũng có thể gây ra những tác hại tương tự. Đó là một sự khác biệt quan trọng. Chính sự gia tăng hoạt động và sự vận động của các phân tử mang điện tích đã tạo ra hiện tượng cực quang. Chúng cũng tương tác với bất kỳ thứ gì mang điện tích hoặc có tử tính. Sau đó, những phân tử mang điện tích này có thể làm gián đoạn tuyến truyền tải điện năng, sóng vệ tinh hay sóng viễn thông. Bất kỳ những gì bạn sử dụng mang điện tích hoặc từ tính để vận hành các cỗ máy đều sẽ bị gián đoạn ngay khi hiện tượng cực quang xuất hiện.
Sự gián đoạn sóng truyền hình, truyền thanh, sóng của điện thoại di động hay thậm chí là sự cố mất điện trên một khu vực rộng lớn như đã xảy ra ở Quebec, Canada năm 1989 có thể là lời cảnh báo về vị trí khiêm tốn của trái đất trong hệ mặt trời. Trái đất chỉ là một hành tinh quay xung quanh mặt trời và mặt trời có bầu khí quyển có thể bao trùm cả trái đất. Vì thế trái đất nằm ở khu vực phía ngoài trong khí quyển của mặt trời. Những gì mặt trời làm và tác động đến rìa phía ngoài của khí quyển chắc chắn sẽ ảnh hưởng tới trái đất. Vì thế nó sẽ ảnh hưởng tới các hệ thống công nghệ mà con người sử dụng. Cho dù cực quang chỉ là tác động một mặt trong quá trình tương tác giữa mặt trời và trái đất, nhưng chúng cũng giúp chúng ta hiểu biết nhiều hơn về vũ trụ. Cực quang là hàn thử biểu đo hoạt động của rìa phía ngoài khí quyển và từ trường trái đất trong quá trình tương tác với gió có nguồn gốc từ mặt trời. Chúng ta có thể sử dụng cực quang như một công cụ nghiên cứu mà tự nhiên mang lại cho con người để hiểu biết nhiều hơn về những gì đang diễn ra ngoài vũ trụ. Cực quang là một yếu tố để tính toán hoạt động của mặt trời. Theo dòng lịch sử, quay trở lại thế kỷ thứ 8 hoặc thứ 10 hay thậm chí là trước nữa, cực quang là thứ duy nhất bạn có thể sử dụng để xem xét các hoạt động của mặt trời. Mặt trời có chu kỳ hoạt động 22 năm một lần, cứ 11 năm nó lại hoạt động tích cực hơn, đảo lại trật tự các cực và rồi lại tiếp tục chu kỳ như vậy. Khi dò lại các hiện tượng này trong quá khứ, thì cực quang là một trong những công cụ hiệu quả nhất để giúp đỡ con người. Trong khi cực quang là hiện tượng thường được nhìn thấy ở các vùng cực, cũng có các hiện tượng vũ trụ khác mà chúng ta có thể quan sát ở khắp mọi nơi. Chúng được gọi là hiện tượng sao băng. Sao băng trông giống như các ngôi sao đang rơi xuống trái đất. Tuy nhiên, điều đó hoàn toàn không đúng. Các ngôi sao có kích cỡ lớn hơn hành tinh trái đất rất nhiều. Nếu một ngôi sao rơi xuống trái đất, thì hành tinh của chúng ta biến mất chỉ trong một phần nhỏ của một giây. Nếu không phải là ngôi sao, thì đó là gì? Chúng chỉ là những vật thể nhỏ bé giống như một hạt cát đến từ ngoài vũ trụ, bay xuyên qua bầu khí quyển và chạm với các phân tử trong khí quyển và bị bốc cháy. Sau đó, nó không phải là một ngôi sao, hoàn toàn không giống một ngôi sao chút nào. Những vật thể phát sáng này nên được gọi với cái tên là thiên thạch. Hầu hết các thiên thạch bị đốt cháy trong khí quyển. Một trong số chúng, nếu đủ lớn, có thể xuyên qua khí quyển và rơi xuống trái đất. Trong các trường hợp như vậy, con người có thể tìm thấy đá trời hay là thiên thạch. Đó là những hiện tượng rất giống nhau. Các viên đá và phân tử bụi cấu tạo nên thiên thạch là những vụn vỡ trong quá trình hình thành hệ mặt trời. Các mảnh vụn nằm rải rác khắp nơi, có nguồn gốc từ quá trình hình thành các ngôi sao. Rất nhiều trong số chúng có nguồn gốc từ vành đai tiểu hành tinh. Nằm giữa sao Hỏa và sao Mộc có một vùng chứa đầy những vật thể bằng đá bay lơ lửng. Đôi khi chúng va chạm với nhau và vỡ ra thành các mảnh vụn. Những vụn vỡ này di chuyển khắp hệ mặt trời. Một số trong đó cuối cùng cũng tiếp xúc với khí quyển của trái đất. Tại một thời điểm nhất định nào đó trong năm, một số lượng lớn các thiên thạch sẽ di chuyển tập trung trên bầu trời. Những sự kiện như vậy được gọi là mưa sao băng. Chúng diễn ra khi trái đất tiếp xúc với một vệt các vụn vỡ, gồm các mặt băng và đá, tàn dư của một sao chổi khi nó tiếp xúc với quỹ đạo của mặt trời. Khi nhìn vào một trận mưa sao băng, các thiên thạch hay các ngôi sao băng dường như bắt nguồn từ một điểm trên bầu trời và tỏa sáng. Chúng như bừng sáng từ một vị trí. Tuy nhiên, thực tế thì đá và băng tạo nên các sao băng đó di chuyển thành từng cụm và theo những tuyến đường song song trong không gian. Chúng không xuất phát từ một điểm. Chúng có vẻ như tỏa rộng ra vì góc nhìn của bạn cách đó quá xa. Chính vì thế, có vẻ như chúng xuất phát từ một điểm ảo. Bạn có thể quan sát được điều đó trong hành lang này. Hai bức tường này song song với nhau. Trần nhà song song với sàn nhà. Đường tiếp xúc giữa sàn và tường, tiếp xúc giữa trần nhà và sàn song song với nhau. Tuy nhiên, dường như các đường song song đó hội tụ lại ở phía xa kia của hành lang. Chúng xuất phát từ một điểm ảo do góc nhìn của chính chúng ta.
Các sao băng cũng tương tự như vậy. Các phân tử trong đó di chuyển song song với nhau và có vẻ như hội tụ lại tại một điểm ảo do góc nhìn của chúng ta. Mưa sao băng được đặt tên theo tên của chòm sao mà chúng xuất phát từ đó, cho dù chúng không hề có mối liên quan với các ngôi sao trong chòm sao đó. Mưa sao băng sư tử lưu tinh được đặt tên theo tên chòm sao sư tử là một trong những hiện tượng tuyệt vời nhất từng được ghi nhận lại. Sự kiện diễn ra năm 1833 theo một số tính toán đã tập trung tới hơn 200.000 thiên thạch trong thời gian 1 giờ. Một số người quan sát nghĩ rằng thế giới đã tới ngày tận thế. Tuy nhiên, đó mới chỉ là sự bắt đầu. Trong những năm gần đây, các hiện tượng thiên văn mới xuất hiện đã gây nhiều sửng sốt hơn so với những trận mưa sao băng. Chúng tỏa ra những màu sắc tuyệt đẹp với tốc độ ánh sáng. Chỉ cần nháy mắt là bạn đã bỏ lỡ hiện tượng này. Các tia vũ trụ giống như thứ gì đó trong một bộ phim khoa học viễn tưởng. Một thế lực vô hình từ ngoài vũ trụ có thể gây ra những thay đổi về thời tiết và tạo nên những tác động khác nhau. Tia vũ trụ là hiện tượng có thật, cho dù thuật ngữ này đã bị hiểu sai. Tia vũ trụ là các phân tử. Chúng không phải là những tia. Ban đầu người ta cho rằng đó có thể là một hiện tượng ánh sáng. Tuy nhiên, điều đó không chính xác. Chúng là các phân tử. Chúng được tạo thành từ các nguyên tố giống như các thành phần của trái đất, mặt trời và mọi thứ trong vũ trụ. Tia vũ trụ là những bức xạ bắt nguồn từ ngoài vũ trụ. Do đó, chúng có nhiều nguồn gốc khác nhau. Nguồn gốc đầu tiên chính là mặt trời, vì nó giải phóng ra rất nhiều các phân tử mang năng lượng. Tiếp theo đó là các ngôi sao và các thiên hà, các hố đen, các ngôi sao neutron và mọi thứ khác. Hầu hết các tia vũ trụ đều không mang nhiều năng lượng theo tiêu chuẩn của trái đất. Tuy nhiên, tia vũ trụ mạnh nhất có lực tương đương với lực đánh mạnh của bóng tennis vào đầu một người nào đó. Bạn sẽ chẳng cảm thấy dễ chịu gì với một cú đánh như vậy. Tuy nhiên, đa phần trong số chúng có lực chỉ tương đương với những hạt đậu khô được bắn ra từ một ống xì đồng, hoặc thậm chí là ít hơn. Khí quyển của trái đất có thể bảo vệ con người khỏi những tia vũ trụ, nhưng những phân tử mang theo năng lượng cao này có thể gây hại nếu lọt qua bầu khí quyển. Chúng có thể tác động lên tất cả các sinh vật sống trên trái đất. Chúng có thể gây ra sự biến đổi trong ADN. Đó là một trong những cách giải thích hợp lý về tính di truyền gen trong một số loài. Các tia vũ trụ tác động khiến cho ADN thay đổi và dẫn tới sự đa dạng trong sự sống của một loài. Một số những thay đổi đã có những ảnh hưởng tích cực trong quá trình tiến hóa. Vậy tiến hóa là gì? Nó dựa trên lý thuyết rằng gen của một loài có thể thay đổi dần dần từ thế hệ này qua thế hệ khác, giúp loài đó thích nghi hơn đối với những thay đổi trên trái đất. Vì luôn phải chịu tác động của những bức xạ vũ trụ, có nghĩa là gen di truyền của chúng ta cũng đang bị biến đổi theo thời gian dưới tác động của các hạ nguyên tử. Điều đó cũng có nghĩa là chúng ta có thể thích nghi tốt hơn với những thay đổi trong điều kiện sống với sự trợ giúp của các tia vũ trụ. Tia vũ trụ cũng gây ra những biến đổi tiêu cực có thể dẫn tới căn bệnh ung thư. Tin tốt là cho dù có tới hàng ngàn tia vũ trụ xuyên qua cơ thể chúng ta mỗi giây, thì chúng cũng quá nhỏ nên không có khả năng làm rối loạn các chuỗi ADN và gây nên bệnh ung thư. Tuy nhiên, nếu bạn ở trong một môi trường giống như các nhà du hành vũ trụ, nơi có rất nhiều bức xạ và có rất ít sự che chắn, khi đó bạn mới có khả năng bị gây tổn hại bởi các tia vũ trụ. Các hành khách trên những chuyến bay xuyên qua vùng cực cũng phải chịu rủi ro do sự phơi nhiễm trước các tia vũ trụ. Một số thành viên phi hành đoàn xuyên đại dương, xuyên các vùng cực đã phải sử dụng các bộ đồ bảo hộ đặc biệt. Họ cũng khuyến cáo những phụ nữ có mang không nên phục vụ trên các chuyến bay với tư cách là phi công hoặc tiếp viên hàng không vì lo ngại bị ảnh hưởng. Cho dù chưa chứng minh được những tác động tiêu cực, nhưng họ vẫn rất cẩn thận đối với mức độ bức xạ cao như vậy.
Tia vũ trụ không chỉ ảnh hưởng tới các sinh vật sống mà còn ảnh hưởng tới thời tiết. Có một số giả thuyết cho rằng các tia vũ trụ có thể là một trong những nguyên nhân gây nên các cơn bão lớn hay những vụ sét đánh, bởi vì chúng tạo ra các tuyến ion hóa trong khí quyển giúp các tia sét dễ dàng đi qua. Chúng ta thường nhìn thấy những tia sét trong một cơn bão. Tuy nhiên, những tia sáng chết chóc này còn đáng sợ và ngoạn mục hơn nhiều khi chúng được thể hiện trong một hiện tượng được gọi là sự kiện phát sáng ngắn ngủi diễn ra ở tầng cao của khí quyển. Với sự trợ giúp của các máy quay tốc độ cao hiện đại, chúng ta có thể xác minh sự tồn tại của chúng. Một trong số chúng được gọi là chùm sáng thiên đình. Những tia sáng có hình con sứa này chỉ xuất hiện cách bề mặt trái đất 72 km và chỉ kéo dài vài phần trăm giây. Chùm sáng thiên đình là một hiện tượng giải phóng điện năng thú vị. Nó có thể xảy ra ở độ cao 88 km hoặc thậm chí là 96 km. Tuy nhiên, trong một số trường hợp, nó có thể xảy ra ở độ cao thấp hơn, chỉ cách bề mặt trái đất khoảng 48 km. Chúng ta có hai dòng điện đi lên và đi xuống. Chúng có màu đỏ cam do sự vận động của các phân tử nitơ trong khí quyển. Một hiện tượng khác gần đây mới được khám phá là sét dị hình Envest. Tuy vậy, chúng không phải là các nhân vật tưởng tượng trong truyện cổ tích. Đó là một thuật ngữ giải thích quá trình năng lượng được giải phóng và phát ra ánh sáng trong một khu vực có đường kính khoảng 402 km. Sét dị hình Envest là sự phát sáng và nhiễu loạn tần số rất thấp từ các nguồn xung điện. Sét dị hình Envest thực chất là một loại chùm sáng thiên đình. Khác biệt giữa sét dị hình Envest và chùm sáng thiên đình là sét dị hình tồn tại trong một khoảng thời gian ngắn hơn. Vì vậy, cách duy nhất để quan sát được sét dị hình là sử dụng các máy quay rất tinh vi. Tuy vậy, khả năng thu được nó cũng rất thấp. Không thể quan sát sét dị hình Envest bằng mắt thường vì đó là hiện tượng bùng phát năng lượng trong một khoảng thời gian cực ngắn. Ở gần trái đất có một hiện tượng giải phóng năng lượng đặc biệt khác, đó là sét dị hình xanh. Sét dị hình xanh thường hình thành phía trên các đám mây bão. Nó giống như một ngôi sao băng và di chuyển trong tầng điện ly cách mặt đất khoảng từ 16 km đến 48 km. Thông thường sét dị hình xanh giống như một cột ánh sáng màu xanh. Màu sắc của nó được tạo nên nhờ dòng điện chạy qua các phân tử nitơ bị ion hóa. Do là những hiện tượng mới được phát hiện, nền khoa học vẫn chưa thể hoàn toàn hiểu biết về sét dị hình xanh và chùm sáng thiên đình. Người ta vẫn đang nghiên cứu về các tác động của chúng đối với bầu khí quyển trái đất. Một số giả thuyết cho rằng các hiện tượng này sẽ giúp cân bằng lực điện từ và sét dị hình có thể giúp sản sinh ra nhiều ozone hơn. Một cách tiếp cận đơn giản là tự nhiên thường cố gắng cân bằng chính nó, và như vậy mọi sự sống trên trái đất đều được hưởng lợi. And because of that, there are eventual benefits to life on Earth. Các hiện tượng vũ trụ không chỉ ảnh hưởng tới thời tiết mà còn tới các loài thực vật và động vật. Nếu không có sự tương tác của chúng với mặt trời thì sự sống sẽ rơi vào tình trạng hỗn loạn. Mặt trời hoạt động như một chiếc đồng hồ cảnh báo của vũ trụ đối với cuộc sống của chúng ta. Chúng ta tính toán ngày đêm theo số lần mặt trời mọc và lặn. Các loài thực vật cũng như vậy. Từ những loài hoa tinh tế nhất cho tới những cây thân gỗ cao nhất đều dựa vào các thế lực vũ trụ để phát triển. Một ví dụ rõ ràng nhất là quá trình đơm hoa kết trái. Một số loài cây là cây lưu niên, số khác lại là giống ngắn ngày. Các loài cây lưu niên cảm nhận được thời gian mặt trời chiếu sáng dài hơn vào ban ngày trong mùa xuân. Những cây ngắn ngày cảm nhận được thời gian chiếu sáng của mặt trời bị thu hẹp lại vào mùa đông. Ví dụ như hoa cúc là một loại cây ngắn ngày, chúng nở vào mùa thu.
Dã yên thảo và cúc vạn thọ là những cây dài ngày. Chúng nở hoa khi nhận được ánh sáng mặt trời nhiều hơn. Đó là bởi vì cơ chế và các chất hóa học trong thực vật có thể giúp chúng xác định được thời gian chiếu sáng của mặt trời. Giúp các loài thực vật xác định thời gian nở hoa chỉ là một cách tác động mà mặt trời ảnh hưởng lên toàn bộ sự sống. Một cách khác là vai trò của mặt trời trong một quá trình được gọi là quang hợp. Nếu không có những sự tương tác với vũ trụ như vậy, các loài thực vật sẽ chết và con người cũng vậy. Quang hợp cũng giống như hoạt động của các phân tử trong mặt trời. Về cơ bản, thực vật thu nhận năng lượng mặt trời và chuyển hóa chúng thành loại năng lượng giúp thực vật phát triển. Chất diệp lục, loại chất có trên lá cây, giúp các loài thực vật hấp thụ ánh sáng mặt trời để bắt đầu quá trình quang hợp. Sắc tố quan trọng nhất của diệp lục chứa một nguyên tử magie nằm ở trung tâm, được bao quanh bởi các phân tử carbon nhỏ hơn. Nhiệm vụ của phân tử này là hấp thụ năng lượng ánh sáng và chuyển hóa chúng thành năng lượng mà thực vật có thể sử dụng được. Quang hợp khởi đầu trong một quá trình phức tạp, giúp thực vật phối hợp carbon dioxide và nước để tạo thành đường. Tiếp theo đó, chúng sẽ tạo ra tinh bột, chất béo và protein. Đó cũng là loại thực phẩm mà con người sử dụng. Đồng thời, thực vật cũng giải phóng oxy, loại chất tối cần thiết cho con người. Nếu không có quá trình quang hợp, chắc chắn mọi sự sống sẽ chấm dứt. Đó chính là điểm cốt yếu. Các loài động vật cũng tương tự như vậy. Cũng giống như con người, các loài động vật phụ thuộc vào mặt trời để tìm kiếm các chất cần thiết cho cuộc sống của chúng. Có thể mặt trời cũng là kim chỉ nam cho hướng di chuyển của chúng. Di chuyển là hoạt động cần thiết trong vương quốc của các loài động vật. Cá hồi có thể tìm đường trở lại nơi chúng được sinh ra. Tuần lộc cũng thường thực hiện những cuộc di cư lớn. Các loài động vật ở châu Phi cũng thường có những cuộc di cư đông đảo. Thậm chí côn trùng cũng di cư. Bướm chúa là một trường hợp đặc biệt. Những con trưởng thành được sinh ra ở Ithaca, miền trung nam New York, thường đi trú đông ở Mexico và sau đó chúng quay trở lại vào mùa hè. Có rất nhiều ví dụ như vậy, và không phải con người đã hiểu được hoàn toàn nguyên nhân chúng thực hiện các chuyến đi dài. Các nghiên cứu khoa học cũng đã đưa ra một số manh mối về bí ẩn di chuyển của các loài động vật. Rất nhiều loài sử dụng mặt trời để xác định hướng đi. Điều này không phải đơn giản, bởi vì để sử dụng được mặt trời một cách hợp lý thì phải cần tới một chiếc đồng hồ. Có nghĩa là cần phải biết lúc đó là buổi sáng, buổi trưa hay buổi chiều dựa vào sự di chuyển của mặt trời. Trong thực tế, có thể các loài động vật cũng có một chiếc đồng hồ sinh học giống như con người. Dựa vào đó, chúng sẽ xác định được chính xác thời điểm trong ngày. Nếu không lấy được mặt trời làm vật chuẩn, một số loài động vật đã chuyển sang từ trường trái đất, một thế lực có nguồn gốc từ sâu trong phần lõi nóng chảy của hành tinh xanh. Từ trường không chỉ cung cấp thông tin về hướng mà còn cả về vị trí. Mọi nơi trên trái đất đều có đặc điểm từ trường riêng biệt. Nếu một loài động vật kém nhạy cảm, chúng có thể sử dụng từ trường trái đất để xác định vị trí hiện tại trong mối tương quan với quê nhà của chúng bằng cách so sánh sự khác biệt từ trường ở các khu vực khác nhau. Khó khăn trong việc sử dụng từ trường trái đất để xác định vị trí là từ trường luôn thay đổi. Từ trường thay đổi từ ngày sang đêm. Từ trường cũng thay đổi do trữ lượng sắt nằm dưới đất hay còn gọi là dị từ. Từ trường cũng thay đổi do các vết đen của mặt trời tác động lên nó. Tất cả những thay đổi này có nghĩa là từ trường hoàn toàn không ổn định. Tuy nhiên, dường như nhiều loài động vật vẫn có khả năng tận dụng được nó để xác định phương hướng. Ví dụ về sự xác định phương hướng của bồ câu cũng cho thấy cách thức động vật sử dụng mặt trời và từ trường trái đất để tìm về tổ của chúng. Bồ câu đã được nuôi từ rất lâu vì khả năng tìm đường rất giỏi của chúng. Chúng được nuôi trong hàng thế hệ và được dạy dỗ để trở thành những vận động viên xuất sắc. Và chúng có thể di chuyển một quãng đường rất dài.
Bước đầu tiên trong việc thả bồ câu là bạn tới chuồng nuôi chúng, chọn lấy một con phù hợp. Điều quan trọng là phải đảm bảo chúng có thể lực tốt, chúng càng khỏe càng tốt, và xem xét cả việc chúng muốn bay nữa. Sau khi chọn các cá thể bồ câu, tôi sẽ cho chúng vào một giỏ bồ câu. Đó là một chiếc hộp được sử dụng để vận chuyển bồ câu từ chuồng tới nơi thả. Bước tiếp theo là phóng thích. Tôi đưa chúng ra một cánh đồng quang đãng, không có quá nhiều cây cối, và mở hộp thả cho bồ câu bay đi. Các chuyên gia nghiên cứu cho rằng, đầu tiên bồ câu sẽ sử dụng mặt trời để định hướng, tiếp đó có thể chúng sẽ sử dụng khứu giác và từ trường để xác định chính xác chuồng của mình. Có hai giác quan mà bồ câu sử dụng để dò tìm từ trường trái đất. Một là thị giác, chính xác là võng mạc trong mắt chúng. Thứ hai là khứu giác, đó là bộ phận nằm ở trên mỏ có chứa quặng sắt từ, một loại khoáng chất có thể sử dụng để dò tìm từ trường. Đó là hai giác quan chúng thường sử dụng, và cho đến nay chúng ta vẫn chưa hoàn toàn hiểu chúng tương tác với nhau như thế nào và bồ câu sử dụng giác quan như thế nào để xác định phương hướng. Bước cuối cùng là quay trở về, bồ câu bay về chuồng, đậu ở cửa và đi vào trong chuồng. Ví dụ về bồ câu có thể chứng minh nhưng chưa giải thích được hoàn toàn cách thức động vật sử dụng vũ trụ để di chuyển. Đó là một bí ẩn có thể sẽ không bao giờ được giải đáp. Điều khó khăn là các loài động vật sử dụng đồng thời nhiều kỹ thuật định hướng khác nhau. Khi di chuyển bình thường hoặc không thể sử dụng mặt trời, chúng chuyển sang sử dụng từ trường trái đất. Như vậy, động vật có rất nhiều công cụ khác nhau, cũng giống như con người, để sử dụng trong việc tìm đường. Điều đó khiến chúng ta rất khó tìm được các bằng chứng giải thích cơ chế hoạt động của chúng. Cũng giống như từ trường, có một thế lực khác của vũ trụ cũng ảnh hưởng tới sự sống trên trái đất theo những cách thức đầy bí ẩn. Chúng ẩn giấu đằng sau ánh sáng ban ngày nhưng không hề trốn tránh chúng ta. Nếu phớt lờ chúng, bạn sẽ bị đốt cháy hoặc thậm chí tồi tệ hơn. Hiện tượng vũ trụ này giúp con người có được làn da rám nắng, hằng ao ước và trông có vẻ rất khỏe khoắn. Tuy nhiên, đó chỉ là vẻ bề ngoài. Làn da rám nắng được tạo nên từ những tia nắng mặt trời có tiềm ẩn chết chóc. Đó là các tia UV, hay còn gọi là tia cực tím. Tia cực tím là phần quang phổ mà chúng ta không thể thấy bằng mắt thường. Chúng có rất nhiều ngoài kia và mặt trời liên tục tỏa ra các tia này. Cũng giống như các màu khác trong quang phổ, tia cực tím có những màu sắc khác nhau phụ thuộc vào bước sóng của chúng. Chúng tôi chia chúng thành 3 loại: tia cực tím A, B và C. Tia cực tím C bị ngăn chặn hầu như hoàn toàn bởi tầng ozone. Tia cực tím B lọt một chút qua tầng ozone, và hầu như tia cực tím A lọt hoàn toàn qua tầng ozone vì nó có bước sóng gần nhất với ánh sáng nhìn thấy được. Tia UVA có khả năng gây ra ung thư da và lão hóa. Tia UVB có khả năng đốt cháy. Như vậy, tia UVB có thể gây ra cháy nắng và tia UVA có thể gây ra các vết đen hoặc các vết tàn nhang. Đây là minh họa mặt cắt của da. Khi bạn ra ngoài trời, tia UVB có thể tác động lên phía ngoài của da và gây ra cháy nắng, bởi vì nó đã phá hủy các tế bào da, tức là các chất keratin. Khi tế bào bị phá hủy, cơ thể phản ứng bằng cách kích hoạt hệ miễn dịch. Lượng máu dồn đến vùng bị tổn thương sẽ tăng lên. Nó sẽ kích hoạt các tế bào miễn dịch sản sinh ra các phân tử nhỏ, khiến cho vùng da trông như bị đốt cháy. Và đó mới chỉ là khởi đầu. Nếu phơi trước ánh sáng tia UVB quá lâu, có thể gây ra bệnh đục thủy tinh thể hoặc những khối u ác tính chết người.
Những người gặp rủi ro cao bị mắc ung thư da do phơi nắng thường là những người có làn da sáng, những người có mắt màu sáng, những người phải sinh hoạt nhiều dưới ánh sáng mặt trời và những người không sử dụng các loại kem chống nắng. Đó là những rủi ro lớn nhất. Tuy nhiên, điểm tích cực của việc tiếp xúc với tia cực tím B là nó giúp sản sinh ra vitamin D trong da. Chúng ta có thể tạo ra vitamin D nhờ các phân tử có sẵn trong da. Bức xạ tia cực tím sẽ giúp chuyển hóa các phân tử này thành vitamin D. Đây là loại chất cần thiết để giúp xương chắc khỏe, hỗ trợ quá trình trao đổi chất canxi. Chúng ta cũng có thể lấy vitamin D qua sử dụng và hấp thụ một số loại thực phẩm. Do đó, nguồn cung vitamin D không hoàn toàn được lấy từ tia cực tím. Trong khi tia UVB tác động lên bề mặt da, thì tia UVA thấm sâu hơn, tạo thành những nếp nhăn mới do phơi nắng. Tia UVA thấm sâu vào trong lớp da, làm gia tăng quá trình lão hóa và phá vỡ các collagen bằng cách tăng cường enzyme. Nguyên nhân là do các collagen bị phá vỡ, khiến cấu trúc đàn hồi ở lớp da trong phần chân bì bị giảm. Đây là cấu trúc giúp làn da con người được mạnh khỏe, rắn chắc và trẻ trung. Phương pháp tắm nắng nhân tạo trong các phòng chiếu cố gắng tái tạo các tia mặt trời nhân tạo. Tuy nhiên, việc phơi mình trong ánh sáng mặt trời nhân tạo có thể tiềm ẩn nhiều rủi ro hơn cả nằm dưới mặt trời thật cách đó 150 triệu km. Phòng chiếu tia có thể khiến bạn nghĩ nó có không gian an toàn hơn, các tia cực tím ở đó an toàn và ổn định hơn. Đó là suy nghĩ hoàn toàn sai lầm. Thực tế thì phòng chiếu tia sẽ cực kỳ có hại đối với da. Nguyên nhân là do bóng đèn ở đó có lượng tia cực tím A lớn hơn 90%. Những tia A này khiến da bị lão hóa và có thể gây ung thư da. Tuy nhiên, khả năng ung thư da vẫn phải tới 20 đến 30 năm sau mới xuất hiện. Rõ ràng, việc dưỡng da trong các phòng chiếu tia sẽ làm tăng nguy cơ ung thư da cho chính bạn. Nhiều người nghĩ rằng sử dụng kem chống nắng thường xuyên sẽ bảo vệ họ khỏi nguy cơ ung thư da và lão hóa sớm. Điều đó là không đúng. Ngay cả loại kem chống nắng có chỉ số SPF cao cũng không giúp con người tránh khỏi những ảnh hưởng có hại từ mặt trời. SPF là chỉ số chống nắng và nó chỉ giúp bạn ở ngoài trời nắng mà không bị cháy da trong một khoảng thời gian nhất định. Do đó, chỉ số SPF chỉ giúp bảo vệ khỏi tác động của tia cực tím B chứ không phải của tia cực tím A. Kem chống nắng hiệu quả nhất là loại giúp bảo vệ con người khỏi cả tia cực tím A lẫn tia cực tím B. Tuy nhiên, cho dù có sử dụng thường xuyên đi chăng nữa, thì kem chống nắng cũng không phải là biện pháp bảo vệ hữu hiệu trước nguy cơ ung thư da do sự rò rỉ ở tầng ozone. Tầng ozone có tác dụng như một tấm màn phủ lên trái đất, nó hấp thụ hầu hết các bức xạ tới từ ngoài không gian. Do vậy, nếu mất đi tầng ozone, con người sẽ phải hứng chịu nhiều bức xạ năng lượng cao hơn, giống như tia cực tím B và những bức xạ khác có thể gây tổn hại nghiêm trọng cho làn da. Điều thú vị là cách đây 2 tỷ năm, trước khi trái đất có bầu khí quyển giàu oxy, nó không có tầng ozone và cũng không có sự sống tồn tại trên bề mặt. Sự sống chỉ tồn tại ở dưới đáy biển, nơi nó được nước bảo vệ khỏi các tia cực tím. Trong khi ánh sáng cực tím là không nhìn thấy được và gây hại cho con người, thì ánh sáng nhìn thấy được của mặt trời lại là nguồn gốc của những hiệu ứng vũ trụ tuyệt đẹp. Mặt trời đóng vai trò then chốt trong việc tạo ra những màn trình diễn ánh sáng ngoạn mục nhất. Đó là cầu vồng. Cầu vồng được hình thành khi ánh sáng mà chúng ta thường gọi là ánh sáng trắng chiếu xuyên qua những giọt nước nhỏ hình cầu, thường là những giọt nước trong những đám mây mưa. Tiếp đó, ánh sáng bị phân tán hoặc trải rộng ra thành một cầu vồng nhiều màu sắc do bị khúc xạ khi đi xuyên qua các giọt nước. Màu sắc của cầu vồng phụ thuộc vào bước sóng của ánh sáng. Màu đỏ là ánh sáng có bước sóng dài. Màu xanh lại ở một thái cực đối lập, có nghĩa là bước sóng ngắn. Tất nhiên là còn có các màu sắc khác nữa, có những bước sóng khác ở giữa bị khúc xạ theo các góc khác nhau. Lý do tại sao chúng ta lại có quang phổ ánh sáng là vì sự thay đổi bước sóng diễn ra liên tục từ bước sóng ngắn cho tới bước sóng dài.
Chúng ta có thể dùng lăng kính để mô tả cho hiện tượng cầu vồng. Mặt trời vẫn là nguồn ánh sáng chính, nhưng thay vì các giọt nước mưa, ta sẽ sử dụng một lăng kính. Các bước sóng khác nhau được khúc xạ ở những góc khác nhau. Chúng bị khúc xạ 2 lần, mỗi lần ở một mặt. Khi đó bạn sẽ thấy một cầu vồng xuất hiện trong suốt quá trình phân tách ánh sáng đỏ sang ánh sáng trắng. Những bước sóng ánh sáng khác nhau khúc xạ hoặc tán xạ ở những góc khác nhau. Điều này giải thích trật tự màu sắc của cầu vồng và tại sao chúng lại có hình cung. Có những góc nhất định nơi ánh sáng bị khúc xạ trội hơn tập trung ở đó. Do góc tới của ánh sáng mặt trời khác nhau nên tồn tại những góc nhất định nơi tập trung nhiều tia sáng hơn các góc khác. Depending on the angle of incidence of the sunlight, more rays tend to bunch up in this particular direction. Cầu vồng thường được quan sát ở cùng một góc khoảng 42 độ từ điểm đối mặt trời. Đây là một thuật ngữ khá thú vị trong thiên văn để chỉ bóng của người. Tại góc đó, ánh sáng có cường độ mạnh nhất và cũng là nơi xuất hiện cầu vồng. Tuy nhiên, 42 độ từ điểm đối mặt trời của một người khác với 42 độ của người khác. Điều này có nghĩa là không có hai người nào cùng nhìn thấy chính xác một cầu vồng giống nhau. Tuy nhiên, đôi khi do may mắn hoặc đứng ở một góc hợp lý, bạn sẽ quan sát được cầu vồng bậc 2. Sự nhiễu xạ xảy ra đôi khi không chỉ một lần. Khi thay đổi, tia sáng sẽ xuất hiện ở một góc khác, một góc rộng hơn. Chính xác, đó là góc 51 độ. Cầu vồng bậc 2 có cường độ ánh sáng yếu hơn vì hầu hết ánh sáng đã phản xạ ở cầu vồng bậc 1. Điều thú vị về cầu vồng bậc 2 là nó hoàn toàn đối ngược lại. Màu đỏ nằm ở một phía của cầu vồng bậc 1 sẽ chuyển sang phía đối diện của cầu vồng bậc 2. Cho dù có dạng đơn hay kép, một cầu vồng không xuất hiện tại một điểm cố định trên bầu trời. Sự xuất hiện của nó phụ thuộc vào vị trí của người quan sát và phương hướng của mặt trời. Trong ánh sáng này, người ta có thể quan sát thấy cầu vồng giống như một ảo ảnh. Đôi khi cầu vồng trở thành một ảo ảnh. Bạn không thể bước tới chạm vào nó hoặc nhặt nó lên. Nó luôn duy trì một khoảng cách ở xa bạn vì cầu vồng thực tế chỉ là một chuỗi tia sáng được quan sát bởi mắt người ở những góc khác nhau. Chừng nào còn có các giọt mưa ở các hướng thì bạn vẫn có thể quan sát được cầu vồng. Tuy nhiên, nếu bạn bước tới nơi có các giọt nước đó, bạn sẽ thay đổi góc nhìn của mình và cầu vồng biến mất. Theo nghĩa như vậy, cầu vồng thực sự là một ảo ảnh. Vẻ đẹp đơn giản và nguyên lý phức tạp của cầu vồng đã mang đến cho nó những câu chuyện đầy truyền thuyết. Người Hy Lạp cổ coi đó là con đường các vị thần dùng để đi tới trái đất. Một câu chuyện truyền thuyết của người Ireland coi phía cuối cầu vồng là một kho báu không ai có thể tìm thấy được. Còn người Hindu thì tin rằng cầu vồng là cây cung của vị thần sấm chớp trong tín ngưỡng của họ. Vẻ đẹp của cầu vồng, tính phức tạp của quá trình quang hợp, những tác động của tia cực tím, bí ẩn của hiện tượng cực quang. Tất cả những hiện tượng đa dạng của vũ trụ này đều cho thấy mối quan hệ chặt chẽ giữa chúng ta và vũ trụ. Chúng ta chỉ là những kẻ quan sát thụ động trước hàng loạt các hiện tượng xảy ra trong khoảng không giữa trái đất và vũ trụ. Sự sống trên trái đất tiến hóa trong môi trường của các tia vũ trụ, các cực quang và ánh sáng. Tất cả các hiện tượng mà chúng ta nhìn thấy chỉ là một phần của môi trường sống của chúng ta. Đó chính là một phần của chúng ta và chúng ta cũng trở thành một phần của các hiện tượng đó. Các hiện tượng tuyệt đẹp mà chúng ta nhìn thấy như cầu vồng, các cực quang, chuyển động của các thiên thể, cũng như các nguy cơ tiềm tàng mà chúng mang tới như bức xạ tia cực tím từ mặt trời, cho thấy trái đất của chúng ta không phải là một nơi cách biệt với phần còn lại của vũ trụ. Chúng ta là một phần của vũ trụ
và điều đó khiến trái đất càng tươi đẹp hơn.